lưng thì mình phải làm ở đây, còn phần cổ thì em sẽ siêu tinh kia lại em hỗ trợ cái ngoài cổ khó. Cái cái đấy là trên em lót cái gối là ấy cũng được. sao Ý là sức mình có ấy được không? ở gối thì khó, phải có cái khoảng trống cho em. À. Nên là làm đây bên trên bên dưới bên dưới.
tới rồi. Thôi.
cứ nói với là sân thượng là nó mỏng